Ôi. Cẩn thận. Bỏ sót. Tí nhá. Chờ tí nha Long ơi. Cẩn thận cái ống dầu. Lên nhá. To từ từ nhá để nhìn xung quanh cái. Lên đi. Đây đây. Có dướng gì không anh? Lên nhá. Lên đi. Đây nhìn bên này. Nữa đây. Kiểu này là lên rồi. Cái giỏ sóc của anh Trung rồi. Bên kia là sắp rơi chưa? Rơi chưa? Rơi rồi. Không bên kia. Ra ngoài. Vướng vào dây điện này là cũng phanh. Lên nhá. Lên đi. Đấy đây. Bắt bỏ rơi rồi. Từ từ nhá, đợi một tí cho con, xong rồi. Xong rồi. Chuẩn rồi, xong rồi. Lên lên. Thôi lên hết đi. Không phải đâu. Hơi rồi. Hết rồi lên đi. Lên luôn. Ngon rồi. Rồi. Không gãy cái nào. Ok, rồi rồi. Ở turbo này. Máy phát điện này. Để tháo cổ nạt. Lắp xích vào để tháo máy. Gần thấy củ đề. Tháo nó turbo ra ngoài. Rất là mệt mỏi. Tháo hộp số Bentley. Chuẩn bị thay vòng đồng tốc. Làm chưa? Xả dầu hộp số. Tháo các te hộp số. Đi. Này. Đây. Mình tìm làm cái nhớ rồi. Anh cái bát nó lịch là Anh kia nó cầm dùng cái lấy. Nó có cái vết của nó ấy. Là nó có cái rách của nó mà. 3 cái 2 này. Hai điểm mà. Đúng khe. Thì phát ra lòng. Chuẩn luôn. Yeah. Không bỏ vi. Bỏ vi. Sợ vào tay ấy mà cháu. Nó sắc quá. Cũng đỏ ngược lại ra. À không, em sợ nó lệch cái clutch lại phải lắp. Lắp mất thời gian lắm. Mất thời gian. Đây ra rồi. Chuẩn chưa? Đỡ lại, anh xong có để ra.
chưa? Chuẩn rồi đấy. Bắt mấy con ốc. Đúng rồi. bốn năm siết pen. Chuẩn bị lắp hộp số. Của làm cái này thôi. Nông kéo chủ yếu được cả này ấy. Cầm cái này cũng hướng là Quan trọng cầu đánh lên được không? Cái tao có nhấc bổng rồi nè. Lên từ trước nhá. Nào đây này. 1 2 3. Ba kéo đầu sang này. Đúng rồi. Chưa? Được rồi. Được đẹp. Xả là. Nhá. Nâng máy máy Anh ngửa máy ngửa máy. Được chưa? này. Rồi. anh kia dẫn hướng kìa. Hướng gì? Ngắn không? Đấy, ngắn vào đấy. Chuẩn hết. Không à? Có đây không có vít đúng không? Con đấy bé. Con to dưới. Bắt bằng cơ lê điện vào trên bắn tích. Con bắn sẵn bằng cờ lê điện rồi. Rồi, nó nhanh. Tay nó bỏ tay. Ở kia này anh chưa thấy mà 10 đâu. Vâng. Cổ nào? Đúng rồi. Đây gì ra. Mẹ, giết. Cái này tháo ra đúng không? Bắt đèn. Đây BT. Anh đây em trai. Anh đây. Ơi. Chuẩn bị tháo mặt máy van cover. Mặt van cover của Bentley. Con đéo. New Bell Insert. Van cover gasket. Wiring upgrade kit. Wiring history update. Second van cover. Second van cover gasket replacement. Vệ sinh mặt trần văng trần cò. Cây gioăng của solenoid. Gioăng mới.
van cover. Spark plug, gasket. Thế đó các bạn. Đó, cứ bóp hết nó sẽ tạch tạch. Đấy, đang tạch tạch. Ignition coi. Chuẩn bị đưa lên máy. Kiểm tra lại lần cuối. Ready. Chuẩn bị cho lên lắp động cơ lại khỏi xe. Từ từ nhá. Chuẩn đấy. Nhìn cái đầu nhá. Nhìn đầu nhá. Bướm ra, bướm ra. Bướm lên. Bướm lên, bướm lên. Anh hình như là bên này Trung thở nhiều hơn bên đây kia đúng không? Chuẩn chưa? Rộng chưa? Hoàn thiện. Chuẩn bị lắp két nước. Lắp pô. Hút nước. Tốt, kín. Kín. Hút lại, đổ lại nước. Cứ để hút đấy. Hút. Xả ga điều hòa. Giấu chưa? Chuẩn chưa? Cho dầu. Chảy xuống hết ạ. Đấy. Yên nhá. 0,5 cân hả? Và Bia là bao nhiêu cân hả? xả ga điều hòa. Ready to start rồi cả. Check the AC. Ready to test drive. No more check engine light. Chạy thử nghiệm sau khi hoàn thành. Xe chạy rất tốt, không có một lỗi. Hộp số lên đầy đủ tất cả các số. Chạy khoảng 70 cây số và không có lên đèn check nữa. Hộp số sang số hoàn hảo. Rửa khoang máy.